Kính thưa ban tổ chức chương trình cũng như là tất cả quý khách hàng, chúng ta đang hiện diện tại Pro Show miền Tây 2026 tối hôm nay, và Tô Thùy sẽ được dẫn lời cho đơn vị DTG Audio mến dành đến tất cả quý vị cũng như là ban tổ chức chương trình ngày hôm nay có một buổi tối thật là tuyệt vời cùng với nhau. Và phần đầu tiên cho phép Tô Thùy cũng sẽ là đại diện cho DTG tối ngày hôm nay mến dành đến tất cả chúng ta một tiết mục với chủ đề nhớ về em, và bài hát tiếp theo đó là một mashup rất là quen thuộc. Xin mời tất cả quý vị cùng nghe. But you're